gì? Mày nhìn cái éo gì? Mày không thấy tao hả? Tao phải làm lụng vất vả, phải massage cho bà má hàng ngày để lấy được cái lòng tin tưởng của bà má. Rồi sau này nha, khi nào mà tao mà có được số đó rồi thì mày cũng tranh thủ cuốn gói ra khỏi nhà đi. Mày không nhìn thấy tao phải vất vả như thế nào. Còn mày thì chỉ có là em không coi rồi. Đó, mày nhìn đi, mày nhìn cái ánh mắt tao đi. Tao có vui vẻ gì với mày không? Ở đây tao là phải massage cho bà má hàng ngày nè. Mày biết ai là chủ của cái nhà rồi đó. Tranh thủ cuốn gói ra khỏi nhà đi. Massage cho bà má, massage cho bà má.